các bạn trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn đến với phường 6 của thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, trên tuyến đường Hải Thượng Lãn Ông, cặp theo con Kinh Sáng Bạc Liêu Cà Mau cùng với mình nhé. Đây là cầu Cái Nhum trên đường Hải Thượng Lãn Ông. Đây là Kinh Sáng Bạc Liêu Cà Mau, cặp theo con đường Hải Thượng Lãn Ông. Đây là rạch Cái Nhum. Bên kia sông là tuyến quốc lộ 1A. Tại Vàm Kinh Cái Nhum có ngôi miếu Bà Chúa Xứ. Và bây giờ mời các bạn cùng trải nghiệm con đường Hải Thượng Lãn Ông ở thành phố Cà Mau cùng với mình nhé. Tuyến đường Hải Thượng Lãn Ông bắt đầu từ cầu Cái Nhum đến ngã ba giáp với đường Huỳnh Thúc Kháng, có chiều dài khoảng 4 km. Tuyến đường đi qua các khóm của phường 6 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Phường 6 là một phường thuộc thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, Việt Nam. Phường 6 có vị trí địa lý: phía đông giáp xã Định Bình, phía tây giáp phường 5 và phường 7, phía nam giáp xã Hòa Thành, phía bắc giáp phường Tân Thành và xã Tân Thành. Phường 6 gồm có 10 khóm, theo số thứ tự từ khóm 1 đến khóm 10. Phường 6 có diện tích là 12,34 km². Về lịch sử của phường 6, sau năm 1975, phường 6 thuộc thị xã Cà Mau. Ngày 1 tháng 1 năm 1976, tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu tiến hành hợp nhất với tên gọi tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Khi đó phường 6 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Ngày 10 tháng 3 năm 1976, tỉnh Cà Mau Bạc Liêu được đổi tên thành tỉnh Minh Hải. Khi đó phường 6 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Minh Hải. Đến ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Minh Hải được chia thành hai tỉnh là tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu. Khi đó phường 6 thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đến ngày 14 tháng 4 năm 1999, thành phố Cà Mau được thành lập thuộc tỉnh Cà Mau và phường 6 trực thuộc thành phố Cà Mau cho đến nay. Cách một con sông, bên kia là tuyến quốc lộ 1A ồn ào náo nhiệt, còn bên này con đường Hải Thượng Lãng Ông yên bình và mát mẻ. Người dân sinh sống ở đây chủ yếu là kinh doanh buôn bán, dân cư sinh sống tập trung hai bên đường rất đông. Bây giờ mình xin mạn phép tóm tắt tiểu sử cuộc đời danh y Hải Thượng Lãng Ông. Hải Thượng Lãng Ông là vị đại danh y nổi tiếng, là người thầy y đức của nền y học Việt Nam. Không chỉ tinh thông y thuật, ông còn là người học cao, hiểu biết sâu rộng về văn chương, dịch lý. Cũng chính vì sự uyên bác ấy, ông được vinh danh là danh nhân Việt Nam thế kỷ thứ 18 và nhận được sự kính trọng của đông đảo nhân dân. Hải Thượng Lãng Ông tên thật là Lê Hữu Trác, là danh y nổi tiếng. Ông sinh năm 1720 trong một gia đình gồm 7 người con tại một làng quê thuần nông ở huyện Đường Hào, phủ Thượng Hồng, trấn Hải Dương, nay là huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Do dòng tộc có truyền thống khoa bảng nên ngay từ nhỏ, Lê Hữu Trác đã sớm chăm chỉ đèn sách để kế nghiệp cha và ông nội. Nổi tiếng thông minh, được theo cha học từ sớm nên Lê Hữu Trác uyên bác ở nhiều lĩnh vực. Sau khi cha mất, ông nghiên cứu binh thư, võ nghệ nhằm tòng quân. Nhưng ít lâu sau, Lê Hữu Trác nhận ra chiến tranh chỉ khiến con người thêm đau khổ. Ông chán nản xuất ngũ trở về Hương Sơn với lý do chăm sóc mẹ già và học nghề thuốc. Trong suốt sự nghiệp chữa bệnh, cứu người, ông luôn tận tụy hết lòng vì người bệnh, không quản ngại nắng mưa. Vì vậy, ông rất được nhân dân yêu quý, người đời kính trọng. Sau nhiều năm cống hiến cho ngành y, Hải Thượng Lãng Ông qua đời vào năm 1791 tại Hà Tĩnh ở tuổi 71. Phần mộ của ông hiện ở khe nước cạnh chân núi Minh Từ, huyện Hương Sơn. Để tưởng nhớ công ơn và những đóng góp của vị danh y, nhân dân đã xây dựng khu di tích Hải Thượng Lãng Ông tại làng Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Khu tưởng niệm được tôn tạo vào cuối thế kỷ thứ 18
sau đó được trùng tu vào các năm 1990 và 2006. Trong suốt những năm qua, đền thờ Hải Thượng Lãng Ông đã trở thành điểm du lịch tâm linh, là nơi cầu may mắn, sức khỏe, thành công mỗi dịp đầu năm. Điều làm nên sức hấp dẫn của khu di tích không phải bởi cảnh quan, mà nó giúp hậu thế dõi theo học tập tấm gương y đức của Lãng Ông. Thấy từ ngoài kia không? Phía trước là Bệnh viện Đa khoa Cà Mau. Quay rồi cái nắng nó về thành quay xuôi nó đi chậm chậm đi hết con đường.
Đến đây là đường Hải Thượng Lãng Ông, giáp với đường Huỳnh Thúc Kháng. Bây giờ mình đi về hướng cầu Huỳnh Thúc Kháng. Qua cầu Huỳnh Thúc Kháng là đến vòng xoay quốc lộ 1A và đường Trần Hưng Đạo, thành phố Cà Mau. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.